hỏi thăm chú cá sao cá lại bơi, bởi vì những chuyến đi chơi còn dài. Rồi sao ngã tư đèn đỏ sáng hoài, kệ cho mưa nắng mịt mài sớm hôm. Còn mây mây sao lại bay suốt ngày, bầu trời vì thế ngập đầy an yên. Còn tôi hôm nay sao tự nhiên bỗng thấy lửa thương.